Có những lúc bạn tự hỏi vì sao mình sống tử tế mà lại là người chịu thiệt, vì sao mình nhẫn nhịn nhưng người khác vẫn không ngừng làm tổn thương. Có thể bạn đã từng nghĩ hay là mình sống sai cách, nhưng câu chuyện này không phải để khuyên bạn hiền hơn mà để nhắc bạn một điều rất khác. Lòng tốt không cần ồn ào và nó không bao giờ biến mất. Hơn 20 năm trước, ở một khu trọ ven thành phố, có vợ chồng anh Hùng và chị Lan là những người lao động nghèo, sống bằng đủ thứ nghề lặt vặt. Họ thiếu thốn nhiều thứ, nhưng thiếu nhất là một đứa con. Một đêm mưa, trên đường về nhà, anh Hùng nghe tiếng trẻ con khóc yếu ớt bên lề đường. Dưới ánh đèn vàng mờ, một đứa bé sơ sinh nằm trong chiếc giỏ cũ, không tên, không giấy tờ, chỉ có một mảnh giấy viết vội: "Xin hãy nuôi con tôi." Đêm đó, một đứa trẻ tên An bước vào cuộc đời họ. An lớn lên trong khu trọ chật chội, không đủ đầy, nhưng được dạy rất kỹ một điều: sống đàng hoàng, tử tế. An đi làm sớm, việc nặng, việc nhẹ đều nhận, không than thở, không hơn thua. Ở đâu có An, ở đó công việc trôi chảy hơn. Nhưng cũng từ đó, An bắt đầu bị ghen ghét. Có người nói xấu, có người đổ lỗi, có người tìm cách đẩy An vào rắc rối. An biết hết, nhưng cậu chọn I am, lặng. Rồi dịch bệnh đến, công việc biến mất, tiền cạn dần, cả khu trọ rơi vào cảnh chật vật. Trong khi đó, An nhờ tiết kiệm nhiều năm vẫn còn chút dư. Và An làm một việc rất lạ. Ban đêm, cậu âm thầm mua gạo, mì, trứng, đặt trước cửa từng phòng, không tên, không lời nhắn. Sáng hôm sau, mọi người ngỡ ngàng. Họ không biết, người họ từng coi thường lại chính là người đang giúp họ sống tiếp. Một buổi chiều, khi khu trọ đang xôn xao, một đoàn xe dừng lại ngoài đầu hẻm. Không phô trương, chỉ lặng lẽ. Họ là đại diện cho một gia đình giàu có và có ảnh hưởng lớn, đã tìm kiếm đứa con thất lạc hơn 20 năm. Kết quả xác minh ADN cho thấy An chính là đứa trẻ năm xưa. Không có tiếng hò reo, chỉ có sự I am lặng. Gia đình ruột thịt của An bật khóc vì tìm lại được con, và càng vui mừng hơn khi nhận ra đứa trẻ bị bỏ lại năm ấy đã lớn lên thành một con người tử tế đến nhường nào. Họ nói rất khẽ: "Chúng tôi không đến đây để trách ai. Chúng tôi chỉ muốn nói, nếu là chúng tôi, chưa chắc đã sống được như cậu." Câu nói ấy khiến nhiều người cúi đầu. An từ chối đào xới quá khứ. Cậu chỉ nói: "Nếu ngày xưa con chọn oán trách, thì hôm nay con đã không còn là chính mình." Câu chuyện này không khẳng định rằng sống tốt sẽ ngay lập tức đổi đời. Nó chỉ nói lên một sự thật giản dị: lòng tốt rồi sẽ luôn được đền đáp. Nếu không theo cách này, thì cũng bằng một cách khác. Hãy cho đi mà không mong nhận lại, cho đi mà không cần ai ghi nhớ hay biết ơn. Bởi khi ấy, những điều tốt lành và may mắn sẽ tự tìm đến bạn. Và dù có thế nào đi nữa, ít nhất bạn vẫn giữ được sự bình an trong lòng, một niềm hạnh phúc nhẹ nhàng và trọn vẹn với chính những điều mình đã trao đi. Có thể trong đời bạn sẽ có lúc bị hiểu lầm, bị coi thường, bị đối xử không công bằng, chỉ vì bạn chọn sống tử tế. Và cũng có thể sẽ không ai đứng ra minh oan cho bạn ngay lúc đó. Nhưng hãy nhớ một điều: lòng tốt thật sự không cần khán giả. Nó không ồn ào, không phô trương và cũng không biến mất. Nó âm thầm ở lại trong cách bạn đối diện với tổn thương, trong cách bạn chọn không trở thành người xấu đi. Dù cuộc đời có đủ lý do để bạn làm ngược lại, có thể bạn không nhận lại điều gì ngay hôm nay, nhưng chính sự tử tế đó đã và đang âm thầm định hình con người bạn trở thành. Và đôi khi, điều quý giá nhất không phải là việc người khác đối xử với bạn thế nào, mà là bạn vẫn giữ được mình là ai. Nếu câu chuyện này chạm đến bạn, hãy xem đó như một lời nhắc nhẹ: bạn không hề sống sai. Cảm ơn bạn đã dành thời gian
lắng nghe đến những giây phút cuối cùng. Nếu bạn trân trọng những câu chuyện sâu lắng, những bài học giản dị nhưng có thể ở lại rất lâu trong lòng, hãy đăng ký kênh Mỏ Vàng Tri Thức để cùng chúng tôi tiếp tục đào sâu những giá trị thầm lặng nhưng luôn có sức mạnh thay đổi cách ta nhìn cuộc đời. Hẹn gặp lại bạn trong câu chuyện tiếp theo.